Cận cảnh Israel dùng hệ thống laser đốt cháy máy bay không người lái. Vụ thử nghiệm nổ với tàu sân bay Le Fort đã tạo ra trận động đất thật sự. Trung Quốc đáp trả đe dọa của Mỹ về nguồn gốc Covid-19, còn vinh danh Viện Vũ Hán. Nghi vấn ông Trump muốn đưa người nhiễm Covid-19 đến trại giam khét tiếng. Ông Trump kiện thành phố New York. Tập đoàn Úc treo thưởng $1 triệu đổi lấy manh mối về vụ mất tích bí ẩn của người thừa kế. Hàng triệu người Mexico diễn tập ứng phó động đất. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Bộ Quốc phòng Israel cho biết hệ thống vũ khí laser công suất cao đã bắn hạ thành công tất cả máy bay không người lái UAV mục tiêu trong cuộc thử nghiệm lần đầu tiên loại này của Israel diễn ra trên biển Địa Trung Hải. Trong cuộc thử nghiệm đánh chặn hồi tuần trước, hệ thống laser được thiết lập trên máy bay dân dụng Cessna khóa mục tiêu và phá hủy các UAV nhờ sự hỗ trợ của hệ thống tự phát hiện và theo dõi mục tiêu. Cụ thể hơn, các UAV bị tia laser đốt cháy, phát nổ và rơi xuống biển. Chỉ huy lữ đoàn tướng Yaniv Rotem cho biết, chúng tôi đã đánh chặn thành công nhiều UAV trên bầu trời trong phạm vi hơn 1 km. Đây là lần đầu tiên Israel thực hiện được nhiệm vụ như vậy. Tướng Rotem cho biết, cuộc thử nghiệm là một thành công đột phá và dự kiến sẽ triển khai hệ thống laser để bảo vệ đất nước trước các đòn không kích từ dải Gaza. Hải quân Mỹ vừa tung ra video về bài kiểm tra nổ ngoài khơi bang Florida nhằm kiểm tra độ bền của tàu sân bay USS Gerald Ford, hàng không mẫu hạm mới nhất và hiện đại nhất của Hoa Kỳ. Hơn 18 tấn chất nổ được sử dụng để tạo ra vụ nổ cách bờ biển Florida khoảng 100 dặm, trong khi tàu USS Gerald Ford hiện diện ngay gần đó. Vụ nổ hôm thứ Sáu vừa qua lớn đến nỗi cơ quan khảo sát địa chất Hoa Kỳ đo được cường độ là 3,9 độ Richter, tức là gây ra một vụ động đất nhỏ. Hải quân Mỹ đang thực hiện những thử nghiệm sốc toàn diện FSST, một bước thử nghiệm cuối cùng trước khi đưa chiến hạm được triển khai. Dự kiến quá trình này sẽ hoàn tất trong mùa hè năm 2021. USS Theodore Roosevelt là chiếc tàu sân bay gần đây nhất trải qua bài thử nghiệm FSST tương tự vào năm 1987. Mỹ-Trung tiếp tục khẩu chiến về nguồn gốc Covid-19. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan hôm Chủ nhật cho biết, Washington sẽ tăng cường gây áp lực đối với Bắc Kinh để điều tra khởi nguồn của đại dịch toàn cầu, và Trung Quốc sẽ chịu sức ép cô lập nếu không chịu hợp tác. Đáp lại, người phát ngôn Triệu Lập Kiên từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc phản hồi gay gắt. Ông Triệu cho hay, những khẳng định từ phía Mỹ đơn thuần là hành vi đe dọa, tống tiền. Trung Quốc bày tỏ sự bất bình và kịch liệt phản đối. Chúng tôi không bao giờ chấp nhận những cáo buộc này. Mặt khác, Viện Khoa học Trung Quốc mới đây còn đề cử Viện Virus học Vũ Hán và nữ khoa học gia Thạch Chính Lệ cho những giải thưởng khoa học danh giá nhất của đất nước tỷ dân, mang tên Thành tựu khoa học và công nghệ xuất sắc. Ban tổ chức cho biết, giải thưởng này nhằm vinh danh những đóng góp của phòng thí nghiệm Vũ Hán đối với nghiên cứu virus gây bệnh COVID-19, nghiên cứu vaccine và thuốc điều trị các triệu chứng COVID-19. Trong khi đó, cộng đồng tình báo quốc tế đang điều tra giả thiết virus sống chuồng từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Thậm chí, truyền thông Mỹ còn đặt ra nghi vấn SARS-CoV-2 là một sản phẩm của phòng thí nghiệm này. Bà Thạch Chính Lệ được mệnh danh là Batwoman, là chuyên gia hàng đầu của Trung Quốc nghiên cứu về hàng trăm loại virus corona trên các loài dơi. Theo truyền thông Mỹ trích lời cuốn sách sắp xuất bản của hai phóng viên báo Washington Post, cựu Tổng thống Trump trong những ngày đầu bùng phát COVID-19 đã muốn gửi người Mỹ nhiễm COVID-19 đến căn cứ quân sự trên vịnh Guantanamo. Theo quyển sách, ông Trump nói rằng, chẳng phải chúng ta sở hữu các hòn đảo hay sao? Guantanamo thì được không? Chúng ta nhập khẩu hàng hóa, chứ đâu phải nhập khẩu virus. Hoa Kỳ từ lâu điều hành căn cứ hải quân vịnh Guantanamo, đồng thời có một trại giam khét tiếng ở đây, nơi giam giữ những phần tử cực đoan nguy hiểm. Vì vậy, việc ông Trump muốn đưa bệnh nhân COVID-19 ra trại giam đã khiến các quan chức sửng sốt và phản bác, theo quyển sách cho biết. Quyển sách có tựa đề Tình huống ác mộng, bên trong cách chính quyền Trump ứng phó với đại dịch, đã làm thay đổi lịch sử, sẽ được ra mắt vào ngày 29 tháng 6. Phía cựu Tổng thống Trump chưa phản hồi gì về những thông tin mới đây. Tập đoàn Trump Organization của cựu Tổng thống Trump vừa khởi kiện thành phố New York vào hôm qua 21 tháng 6, cáo buộc New York chấm dứt trái phép hợp đồng của công ty ông Trump về vận hành một số cơ sở vật chất của thành phố. Đại diện Trump Organization cho biết trong một tuyên bố, thành phố không có quyền chấm dứt hợp đồng với chúng tôi.
Hành động của thị trưởng Bill de Blasio rõ ràng là mục đích chính trị, không đúng tinh thần thượng tôn pháp luật, là một ví dụ nữa cho thấy nỗ lực của thị trưởng để tạo ra lợi thế cho đảng phái của ông ấy và can thiệp vào tự do kinh doanh. Thị trưởng de Blasio hồi tháng 1 thông báo, ông sẽ tiến hành các biện pháp chấm dứt các hợp đồng của công ty cựu Tổng thống Trump liên quan đến vụ tấn công tòa nhà Quốc hội 6 tháng 1. Tập đoàn Trump Organization bỏ túi khoảng 17 triệu đô la mỗi năm từ việc vận hành 2 đường trượt băng, một vòng đua quay ở công viên trung tâm và một sân golf ở quận Bronx. Văn phòng thành phố cho biết, chính ông Donald Trump đã can thiệp vào quyền dân chủ cơ bản khi kích động vụ tấn công gây thiệt hại về nhân mạng trong ngày 6 tháng 1. Ông ấy đã làm việc đó, dĩ nhiên cũng mất đi quyền lợi hợp tác kinh doanh với thành phố New York. Đơn giản là vậy. Gia đình của Juanita Nelson ở thành phố Sydney, Úc mới đây cho biết sẽ hậu tạ 1 triệu đô la cho ai cung cấp manh mối về vụ biến mất của người nữ thừa kế này cách đây 46 năm. Lúc mất tích ở tuổi 38, bà Nelson đã là chủ sở hữu của tờ báo cấp tiếng Now, dùng ngòi bút của mình khởi động các chiến dịch phản đối kế hoạch phát triển thành phố, cho rằng điều đó sẽ dẫn đến sự sụp đổ của các tòa nhà lịch sử. Bà Nelson cũng là một gương mặt nổi tiếng đương thời với các cuộc vận động chống tham nhũng. Bà được tìm thấy lần cuối trong một hộp đêm của ông trùm thế giới ngầm Albert Stephen vào sáng ngày 4 tháng 7 năm 1975. Sau đó, Nelson có thể đã bị bắt cóc và sát hại vì những chiến dịch đả kích của bà. Cảnh sát tiến hành truy tìm trên diện rộng người phụ nữ vào năm 1984, tuy nhiên không phát hiện điều gì. Bên cạnh là một nhân vật được công chúng biết tới rộng rãi, bà Nelson cũng từng được kỳ vọng sẽ thừa kế đế chế bán lẻ của người bố Mark Floyd. Sau 4 thập kỷ trôi qua với nỗi mong chờ của người thân, vẫn chưa ai biết về tung tích của bà Nelson. Gia đình cho biết, đến hiện tại, họ chỉ mong muốn tìm thấy thi thể và an táng bà một cách chu toàn. Giông bão dữ dội đã giáng xuống thành phố Chicago, Mỹ vào đêm 20 tháng 6. Bên cạnh đó, Dịch vụ Thời tiết Quốc gia cũng xác nhận một trận lốc xoáy lớn và đặc biệt nguy hiểm đã tấn công vùng phụ cận phía tây thành phố, gây thiệt hại nghiêm trọng đến nay. Hơn 22.000 hộ dân mất điện do hậu quả của giông bão. Hàng chục ngôi nhà bị hư hại, ít nhất 6 người phải nhập viện. Không có cháy nổ được ghi nhận, nhưng đã có nhiều vụ rò rỉ khí ga. Cơ quan khí tượng Mỹ thông báo, tuần trước là một trong những tháng 6 có nền nhiệt cao nhất trong hàng thập kỷ ở miền Tây. Số đổ hàng trăm kỷ lục về mức nhiệt độ hàng ngày. Thung lũng chết nằm giữa hai bang California và Nevada đã ghi nhận nhiệt độ lên tới 53 độ C. Thành phố Denver cũng có 3 ngày liên tiếp ghi nhận nhiệt độ trên 37 độ C. Vì nhiệt độ tăng cao suốt nhiều ngày liên tiếp, nhiều đám cháy đang và có thể bùng phát trong các cánh rừng trải dài nhiều tiểu bang miền Tây, bao gồm California, Colorado, Arizona và Oregon. Hàng triệu cư dân thành phố Mexico đã phải di tản khẩn cấp trong cuộc diễn tập ứng phó với động đất vào hôm qua, ngày 21 tháng 6. Giới chức kích hoạt hệ thống báo động đất và mọi người bắt đầu sơ tán khỏi các tòa nhà. Việc diễn tập đã khiến nhiều người dân nhớ lại nỗi ám ảnh khó phai khi các vụ động đất thảm khốc từng làm rung chuyển thành phố. Mexico hàng năm đều diễn tập ứng phó động đất để chuẩn bị cho một đợt thiên tai khác. Trận động đất lớn gần đây nhất của Mexico là vào năm 2017, khiến hàng trăm người tử vong. Cơn địa chấn này mạnh 7,1 độ Richter, xảy ra ở miền trung Mexico chỉ vài giờ sau một cuộc diễn tập ứng phó. Hàng vạn tòa nhà bị phá hủy và hàng chục người thiệt mạng khi trường học và các cơ quan đổ sập. Năm 1986, động đất lớn đã khiến hàng ngàn người tử nạn. Trẻ em nhập cư được cử đến các trung tâm lánh nạn khẩn cấp của Mỹ đang chịu đựng tình trạng sống tồi tệ, bao gồm chỗ ở quá đông đúc, thức ăn ôi thiêu, thiếu quần áo sạch và gặp bất ổn về tâm lý. Đây là những lời khai gây sốc của 17 nhân chứng trong một phiên tòa ngày hôm qua 21 tháng 6. Nhiều trẻ em từ 9 đến 17 tuổi, chủ yếu đều từ các nước Trung Mỹ như Guatemala, Honduras và El Salvador, đã phải chờ đợi suốt nhiều tháng trong những trung tâm lánh nạn do chính phủ Mỹ điều hành. Đáng nói là bọn trẻ phải đối mặt với nhiều điều kiện sống khó khăn, bao gồm mất ngủ do ánh sáng quá chói và không thể liên lạc thường xuyên với gia đình. Khoảng 14.500 trẻ em di cư hiện đang tá túc trong các trung tâm lánh nạn của Mỹ, giảm so với mức 22.000 trẻ vào tháng 4. Vẫn còn nhiều bài toán cần phải lý giải nhằm tránh một thảm họa nhân đạo có thể xảy ra trong bối cảnh bóng ma dịch bệnh vẫn còn chưa bị đẩy lùi, và việc chen chúc trong các trung tâm cứu nạn sẽ làm tăng nguy cơ lây nhiễm COVID-19. Dịch chuột đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng khắp vùng rộng lớn của bang New South Wales, nước Úc suốt nhiều tháng nay và mới đây tấn công vào một trại giam. Theo đó, khoảng 200 quản ngục cùng với 420 phạm nhân nam và nữ ở trung tâm cải huấn Wellington đã phải di tản khẩn cấp đến nhiều trại giam khác nhau trong vòng 10 ngày tới vì bị bầy chuột đông đảo xâm chiếm. Trong khi đó, việc dọn dẹp, sửa chữa và diệt chuột sẽ được tiến hành.
Bầy chuột đã làm hỏng nhiều hệ thống dẫn điện và phá hủy một phần trần nhà của trại giam Wellington. Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte vừa dọa bỏ tù những người dân từ chối tiêm vaccine ngừa COVID-19, trong khi quốc gia của ông đang là nơi bùng phát COVID-19 nghiêm trọng bậc nhất châu Á với hơn 1,3 triệu bệnh nhân nhiễm COVID, bao gồm 23.000 người đã qua đời. Ông Duterte nói trên truyền hình vào hôm thứ Hai, các bạn lựa chọn đi, tiêm vaccine hay là ngồi tù. Phát biểu của ông Duterte trái ngược với thông tin các quan chức y tế cho biết, dù chính quyền khuyến nghị tiêm chủng thì việc này vẫn là tự nguyện. Và do mỗi người dân chủ động chọn tiêm vaccine hay không, đến ngày 20 tháng 6, Philippines đã tiêm phòng cho 2,1 triệu người, một mức rất nhỏ trong kế hoạch chủng ngừa cho 70 triệu trong tổng số 110 triệu người dân Philippines, đặt mục tiêu hoàn thành trong năm nay. Điện Kremlin hôm qua 21 tháng 6 mô tả tình hình dịch COVID-19 ở Nga đang rất nghiêm trọng và sẽ chuyển biến xấu trước khi mọi việc khá lên. Nga báo cáo đến hơn 17.600 ca nhiễm mới vào hôm Chủ nhật, bao gồm 8.300 trường hợp ở Moscow. Theo đó, thủ đô đã có hơn 5,3 triệu người nhiễm virus kể từ khi dịch bùng phát đến nay. Trong khi đó, phóng viên Reuters ghi nhận, người dân thủ đô Nga tỏ ra không quan tâm đến COVID-19. Nhiều người còn nói họ không muốn đeo găng tay, khẩu trang, cũng như không bận tâm về việc tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19. Tâm lý chủ quan đến từ việc nhiều người dân thủ đô nghĩ rằng Moscow đã đạt miễn dịch cộng đồng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng của FBC phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày. Xin mời quý vị đón xem.